Nam mô Đức Bổn Sư Bụt Thích Ca Mâu Ni. Nam mô Sakyamuni Buddhaya. Kính bạch hiện tiền chư tôn đức tăng ni, kính thưa đại chúng. Dear respected monks and nuns, dear noble community. Hôm nay chúng ta có mặt nơi đây để làm lễ đại tường của sư ông. Today we are here to have the great ceremony for our beloved teacher. Và tôi nhớ rằng mới thoáng đó mà đã 2 năm đi qua sau ngày sư ông nhập Niết Bàn. And I remember it was just very recently that our teacher entered Parinirvana, and now it's already 2 years. Có vài điều tôi nghĩ rằng là nhắc lại nơi đây nó cũng không có dư. There are few things that I would like to repeat here, and I don't think it's excessive. Điều thứ nhất đó là sau khi sư ông Niết Bàn, tôn đức chư tăng ni nơi đây đã chọn một cái từ rất là hay, rất là biểu tượng của một đời sống vị đại sư. Đó là đám mây không bao giờ mất. Đây là cái nét đẹp, cũng là cái nét văn hóa và truyền thống Phật giáo dường như chưa bao giờ xảy ra. First of all, right after Thầy passed away, the monks and nuns here chose the Zen phrase, "A cloud never dies," to express the life and the way of being of our teacher. This is very beautiful and very profound, and a profound aspect of Buddhism that was not expressed before. Và cái nét văn hóa thứ hai cũng rất đặc thù, đó là quý thầy cô nơi đây chọn một tấm ảnh rất là biểu tượng để thờ. Đó là sư ông cầm cái đèn truyền đăng. Đây cũng là nét đặc thù và cả dòng chảy Thiền tông chúng ta chưa bắt gặp các vị thiền sư chọn biểu tượng này làm chí ảnh để tôn trí cho thế hệ hậu lai nương vào đây để tu tập. And the second unique characteristic here in the Plum Village tradition is that the monastics chose the photograph of our teacher as holding the lamp, as he was transmitting the lamp to his students, lay and monastics. And that is also very unique in the Zen tradition, had not been seen before. Cái nét văn hóa này thấy thì nó thông thường,
Chỉ nhìn lên di ảnh thấy sư ông tay cầm chiếc đàn đốt để mồi lửa, truyền đàn cho các vị giáo thọ tiếp hiện. Thế nhưng cái nội dung của điều này nói đến một điều rất quan trọng, đó là cái dòng tuệ giác của sư ông, lòng thương yêu và chánh pháp ông cụ truyền đạt đến rất là nhiều thế hệ trong tương lai. It may be normal for us to look at Thay's photograph and see him lighting up this light, this lamp, but it reflects his transmission of the stream of insight, of wisdom from so many generations to his students, lay and monastic, and it continues. Chúng ta là những người học trò, những người đệ tử, những người theo học Pháp với sư ông. We are students, disciples, followers who learn the teaching from Thầy. Dĩ nhiên cái điều chúng ta học được từ sư ông đó là cái đức khiêm tốn. Thế nhưng nếu chúng ta phải nói một cách tự hào, thì trong những vị đạo sư lớn có mặt trên hành tinh trong thế kỷ hiện tại, người Việt Nam có công rất lớn đối với công trình hoằng pháp hải ngoại, dường như không đếm được mấy người. Và sư ông là một vị thầy tôn kính nhất mà chúng ta biết trong thế hệ hiện tại của chúng ta và trong quá khứ. We learn from our beloved teacher modesty as a virtue, but we also have to acknowledge that in this century, to have our beloved teacher have left Vietnam and to spread the Dharma all over the world, this is extraordinary. Not many have been able to do. Và cái sự có mặt của Đạo Phật với công trình hành đạo, lịch đại tổ sư đã truyền đạo qua các quốc gia, có mặt qua 26 thế kỷ. Cộng lại thì có hai điều để tóm kết về cái công trình hành đạo, đó là công trình văn hóa vật thể, và công trình thứ hai là văn hóa phi vật thể. During the past 2,600 years, with so many patriarchs, teachers who have transmitted the teaching of the Buddha over the centuries, we have received the two most valuable transmission. One was the material aspect of Buddhism, and the second aspect is non-material. Đối với hai công trình này, là những người học trò, là những người đệ tử, chúng ta rất tự hào là trong cái công trình văn hóa vật thể, dường như sư ông không đóng góp cái công trình đình viện nguy nga, chùa cao Phật lớn. Vì công trình này, với cái nhìn của người có nội chứng và có công phu tu, dường như nó là một loại công trình hữu vi pháp, theo với sự sinh diệt mất còn, cho nên không cần phải làm điều này một cách quá đáng. Đây là niềm tự hào đầu tiên của những người đệ tử sư ông. Our teacher did not leave behind great, majestic temples, because true to the spirit of impermanence, the material things will come and depart. So as students of Thầy, we can be very proud that he did not leave much of the material values for us. Và cái công trình thứ hai, chúng ta càng ngẩng cao đầu để tự hào về vị thầy của chúng ta. Đó là công trình văn hóa phi vật thể của sư ông đã đóng góp cho hành tinh này. The second great work, that is the culture of the non-material culture, we can lift our head high and be very grateful and proud of the great legacy that Thầy has left behind for us.
Và thưa đại chúng, là văn hóa phi vật thể nó có phạm vi rất rộng, từ lĩnh vực văn học, nghệ thuật, thi ca. Một mảng văn học rất là quan trọng, nó làm thành sự đổi thay của rất nhiều thế hệ. Đó là cái dòng Pháp của sư ông, giúp cho rất nhiều người Tây Phương cũng như tăng ni trẻ người Việt định hướng được đời sống tu tập. Đây là văn hóa vật thể gần nhất mà chúng ta có thể thăm dò được. The great non-material culture that Thầy has left behind for us include all the poetry, great writings, the teachings, and in particular, the mindfulness practices that are very concrete, that people of all ages, especially the young people, can implement in their own lives, that can change their own lives. So that is something very magnificent that Thầy has left for us. Cái điều thứ hai chúng ta cũng nhận ra đó là công trình dựng tăng của sư ông gầy dựng, công trình truyền bá Pháp của sư ông đến với những người có duyên lành tu tập, làm thành một cái nếp tu vô cùng là giản dị, đạm bạc, gần gũi thân tình, ứng dụng chánh pháp vào đời sống, cho nên có được sự hài hòa trong tăng đoàn và sự hài hòa trong công trình hành đạo. Đây là văn hóa phi vật thể, có thể kéo dài tới nhiều thế hệ trong tương lai. Thay's great work was also to build the sangha, to have very concrete practices so that the sangha can live together in harmony and continue the teachings and the practices. So this is the non-material culture that can continue and prolong for centuries to come. Và nếu chúng ta nhìn thêm một điều nữa là thế này, văn hóa vật thể dù là những già lam tự viện nguy nga do các vị hoàng đế xây dựng, thế nhưng mà nó qua cơn minh lửa, không còn chi. Nhưng văn hóa phi vật thể bằng cái công trình văn học, nghệ thuật, thi ca và công trình giảng dạy cùng với đoàn thể tăng già xây dựng, nó vượt ngang qua thời gian và nó không bị hủy hoại bởi tất cả những điều kiện của xã hội gây nên. All the great majestic temples, structures will be destroyed with time according to the law of impermanence. But the non-material culture, which includes the arts, the music, the poetry, the teachings, the practices, they transcend time. They will be able to continue to affect many generations in the future. Và cái điều cuối cùng, những người con của sư ông, đệ tử của sư ông, học Pháp với sư ông có thể tự hào, đó là chúng ta tiếp nhận chánh Pháp, tiếp nhận sự thực tập từ sư ông truyền đạt. Tuy có thể là chúng ta chưa làm được chi nhiều, chứng những tầng thiền định, thành tựu thánh quả, thế nhưng mà trong hiện thời, chúng ta có thể mang những cái điều sư ông dạy, Pháp sư ông truyền đạt đến cho tự thân mình và đến cho những người có duyên lành tiếp xúc với ta, để họ từ cánh cửa này bước vào dòng chảy giải thoát của Đức Thế Tôn. Đây là văn hóa phi vật thể của sư ông và chúng ta đóng góp cho cái sự trường cửu của Đạo Phật. Lastly, as students, disciples of Thầy, we have received the teaching, the transmission from him. Although we have not attained the highest fruit of the path, but we are able to apply the teachings and the practices into our daily life to make a difference in our own lives, and also to transmit the teaching and the practice to others, and so in that way to contribute to the continuation of this non-material culture that our teacher
has left for us. This is the great work, and we can be very proud of to be his continuation. Thưa đại chúng, là hôm nay là ngày Đại Tường, chúng ta có mặt nơi đây. Chúng ta chỉ có thể ôn lại vài điều. Vì công trình hành đạo của sư ông mênh mông như biển cả, chúng ta chỉ có thể nếm một chút hương vị tùy góc độ đứng và tùy tâm cảm chúng ta. Mong rằng là đại chúng có thể đi vào dòng pháp của sư ông truyền đạt, tự mình tu tập, tự mình chứng nghiệm, để có thể tri ân một bậc đại sư có mặt giữa nhân gian này, đem hết trái tim, trí tuệ, lòng từ cũng như sự chân thành hiến tặng cho nhân gian. As we are here to remember our teacher, to be here for his second year memorial, what we can do is to continue to deepen our practice, to build the community, and to share the teachings with many others, to express our deep gratitude for a great teacher that we are able to have in our life. Và xin cảm ơn cô Đặng Nghiêm, cảm ơn đại chúng. Không biết cô dịch có kịp hay không thì tôi không biết nha. The Most Venerable said, "Thank you for the translation. I hope you were able to keep up with my speech." Dear community, now we will stand up and then we will practice offering the incense. Này ngày mấy? 8 này. Thứ nhất biển hương, phi sắc phi không thì chân thì giả. Linh linh mất mùi liễu liễu thường quang, siêu hồ nhật nguyệt chi minh. Hàm đẳng thái hư chi lượng. Tiên cúng Thích Ca từ phụ thư cúng Tịnh độ bổn sư.
Linh sơn hồi thượng trưởng từ chân hương phổ quân cúng dường. Nam mô Hương cúng dường Bồ Tát. Nam mô Hương cúng dường Bồ Tát. Nam mô Hương cúng dường Bồ Tát Ma Tát. Thế Tôn dung mạo như vầng nguyệt, lại như mặt những phóng quang minh. Hào quang trí tuệ chiếu muôn phương, hỷ xả từ bi điều thấm nhuần. Xin tốt như hoa sen rạng ngời như bắt đầu. Xin quay về nương náu bậc thầy của nhân thiên. Nhân tâm đảnh lễ Nam mô Hiền Tọa Đạo Tràng Ta Bà Giáo Chủ Điều Ngự Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nhân tâm đảnh lễ Nam mô Tây Thiên Đông Độ Việt Nam. Vì châu lịch đại chư vị tổ sư Bồ Tát Ma Tát. Nhân tâm đảnh lễ kế thừa y bát tổ định từ hiểu. Khai sơn làng mai pháp quốc thiền tông. Quý thượng trừng hạ quan thiền sư hiểu nhất hành giác linh. In gratitude to our beloved teacher, who has shown us how to love, to understand and live deeply the present moment.
Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato The Dharma is deep and lovely. We now have a chance to see, study, and practice it. We vow to realize its true meaning. The insight that brings us to the other shore. Abba.
Chúng con xin hưởng về Thầy. Kính bạch trên Hòa Thượng chứng minh, kính thưa quý Thầy, quý sư cô và toàn thể đại chúng. Có thể nói cuộc đời Thầy là một cuộc đời vĩ đại, là những trang sử hào khí nhất mà không ngôn từ nào nói lên hết được. Trong buổi lễ tưởng niệm này, chúng con xin kính mời đại chúng cùng nhau thăm lại những bước chân của Thầy qua một vài tác phẩm thơ nhạc của Thầy. Kính mời đại chúng điểm lại một vài dấu ấn đẹp đẽ Thầy đã lưu lại trong cuộc đời này. Theo bước chân Thầy là một niềm tin, sự kính ngưỡng và ước mong tiếp nối một phần nhỏ cuộc đời cao đẹp của Thầy. We turn towards our most respected teacher, Thầy. Dear respected venerable, dear brothers, sisters, and friends, we can say that Thei's life is an extraordinary one, filled with heroic stories, which no words can fully describe. In today's commemoration of Thei, we invite the whole sangha to enjoy this precious program of poetry and music that touches upon some of the most beautiful moments of Thei's life. This is perhaps a humble gift we would like to offer to Thei on his Transformation Day. This is a symphony played by our monastic community, and the notes of this symphony express our relationship with Thei, our siblinghood, and the spirit of togetherness born when we gather together. We humbly invite everyone to revisit the footsteps of Thei. Following the footsteps of Thei represents faith, reverence, and the aspiration to continue in some small way Thei's beautiful life. Here is an excerpt from the poem Butterflies over the Golden Mustard Fields that Thei wrote. I will remain a child no matter how long I live. Just yesterday, I saw a band of golden butterflies fluttering over our garden. The mustard greens were bursting with bright yellow flowers. Mother and sister, you are always with me. The gentle afternoon breeze is your breathing.
I am not dreaming of some distant future. In Thei's life, the images of his mother in his childhood homeland are not only beautiful, but profound. These memories are cherished and sacred for Thei. Through his poetry, Thei expresses the warmth and beauty of love among family through his poetry. He depicts scenes from his childhood, like when he, then the little boy Nguyen Lang, sat under a humble thatched roof, watching smoke rise from his home and float over his homeland in the warm, cozy evening. Quote, "My mother's hair is fresh and long. It reaches her heels. The dress my sister hangs out to dry is still sailing in the wind over our green yard. Oh, the early light of autumn. I am truly here in the ancient garden." Trong bài thơ Bướm bay vườn cải hoa vàng, thầy viết: tôi chưa bao giờ khôn lớn, kể gì 10 năm, 20 năm, 30 năm. Mỗi hôm qua đây tôi thấy bướm bay từng đàn rộn rã trong khu vườn cải hoa vàng. Mẹ và em còn đó, gió chiều như hơi thở, mơ gì một mảnh tương lai xa xôi. Trong cuộc đời thầy, hình ảnh người mẹ và quê hương tuổi thơ luôn có một giá trị thật đẹp, thật lớn lao. Ký ức ấy được trân trọng thiêng liêng trong trái tim thầy. Tình cảm gia đình được thầy phát họa lại bằng thơ. Là tuổi thơ chú bé Nguyễn Lan, nơi mái tranh nghèo, khói lam chiều ấm áp quê hương. Tóc mẹ tôi còn xanh và dài chẫm gót, áo em tôi phơi còn phất phơ bay trước dầu. Nắng sớm mùa thu, tôi ở đây chính thực vườn xưa. 10 năm vườn xưa sân tộc, 20 năm nặng roi liêu tranh. Mẹ gọi tôi về bên bể nước rửa chân, hơ tay trên bếp lửa hồng. Đợi cơm chiều khi mang đến buông xuồng. Tôi chưa bao giờ khôn lớn, kể gì 10 năm, kể gì 20 năm, kể gì 30 năm. Mới hôm qua tôi thấy bướm bay, từng đàn rộn rã trong khu vườn hoa vàng. Mẹ và em còn đó, gió chiều như hơi thở mơ gì một tương lai xa xôi. Tôi đã về có tiếng ca bàn tay bên liếp cửa, hỏi rằng gió thì thầm
hãy về chơi trò chơi trốn tìm tuổi thơ. Ngoài kia trăng đã lên, ngoài kia trăng đã lên, ngõ vườn cái hoa vàng. Mới hôm qua tôi thấy bướm bay, từng đàn rộn rã trong khu vườn hoa vàng. Mẹ và em còn đó, gió chiều như hơi thở mưa rơi. Một tương lai xa xôi, tôi đã về có tiếng ca bạn thấy bên ly cửa. Hỏi rằng gió thì thầm em hát ca. Hãy là nụ cười, là đóa hoa. Hãy về chơi trò chơi trốn tìm tuổi thơ. Ngoài kia trăng đã lên, ngoài kia trăng đã lên, ngõ vườn cái hoa vàng. Ngày xưa hoa vàng tuổi Thầy đã lớn lên trong những năm đất nước khổ đau của chiến tranh, ly loạn, bom đạn rơi liên hồi, đồng bào chết oan uổng, nhà cửa đổ nát, ruộng vườn tiêu điều. Anh em một nhà vẫn tiếp tục làm khổ nhau và gây ra bao cảnh tang tóc. Niềm tin của tuổi trẻ bắt đầu héo hon, không khí tuyệt vọng dần dần trùm phủ. Thầy đã tìm thấy niềm tin. Nếu đạo Bụt được đổi mới và phục hồi lại những giá trị cốt tủy để đi vào cuộc đời thì có thể giúp cho cuộc đời vơi bớt khổ đau, góp phần tạo dựng nền hòa bình cho dân tộc. Và đó là chỉ nguyện mà Thầy đã chọn và kiên nhẫn dựng xây trong suốt một hành trình dài. Thầy đã thắp lên ngọn lửa hòa bình, dẫn đường cho thế hệ không muốn chiến tranh, chỉ muốn sống với tình thương, trách nhiệm và tấm lòng phụng sự quê hương. Đó là con đường mà Thầy đã viết xuống trang sử hào hùng của tinh thần bất bạo động. Xin hứa với tôi hôm nay, trên đầu chúng ta có mặt trời và buổi trưa đứng bóng, rằng không bao giờ em thù hằn con người. Dù con người có đổ chụp lên đầu em các ngọn núi hận thù tàn bạo, dù con người có giết em, đày ải em vào hang sâu tủi nhục,
em vẫn phải nhớ lời tôi căn dặn, kẻ thù chúng ta không phải con người. Thầy grew up during the painful years of war and turmoil in the country. Bombs and bullets rained continuously. Innocent people were killed. Homes were destroyed. Fields were devastated. And brothers and sisters, fathers and mothers continued to antagonize each other, leading to endless suffering and sadness. The faith of young people began to wither. An atmosphere of despair gradually developed. Thầy found faith in the insight that if Buddhism is renewed and its core values are integrated into people's lives, it can help alleviate suffering and contribute to building a foundation for peace in the country. And that was the aspiration that Thầy chose and has patiently built towards for a long time. Our teacher has kindled the flame of peace, guiding the young generation who do not despise war, but only wish to live with love, responsibility, and a heart dedicated to serving their homeland. This is the path that Thầy has contributed to the movement of nonviolence recorded in the pages of history. Quote, promise me this day, promise me now, while the sun is overhead, exactly at the zenith. Promise me, even as they strike you down with a mountain of hatred and violence, even as they step on you and crush you like a worm, even as they dismember and disembowel you. Remember, brother, remember, man is not our enemy. Alone again, I'll go on with bent head but knowing the immortality of love, and on the long rough road with sun and moon will shine. Promise me this day, while the sun is just overhead,
lighting my way. Các con biết không, ngày Thầy rời quê hương năm 1966, Thầy chỉ đi một mình rất nguy hiểm. Nếu mình bị tách ra khỏi tăng thân thì mình sẽ khô héo lại như một con ong không tìm được đường về tổ ong. Mình sẽ chết như một tế bào bị lấy ra khỏi cơ thể. Nhưng Thầy đã không khô, không chết, tại vì lúc ấy Thầy đã mang tăng thân trong lòng. Thầy đi để vận động dư luận thế giới chấm dứt chiến tranh ở quê hương, và Thầy bị lưu đày, không được phép trở về. Tất cả bạn bè, công việc và tăng thân bên đó, tự nhiên Thầy phải bị xa cách hết. Cho nên khi được biết tin là mình đang lâm vào một hoàn cảnh như thế, Thầy lập tức tìm cách dừng tăng. Thầy đã nhìn xung quanh để nhận diện những yếu tố nào mà mình có thể sử dụng được để thành lập một tăng thân. Cuối cùng, Thầy đã lập ra được một tăng thân, và tăng thân ấy hiện đang có mặt trên rất nhiều đất nước. Một tăng thân, nơi đó có tình huynh đệ, có con đường rõ ràng, có phẩm chất tu học là những gì Thầy đã tiếp tục dày công tạo dựng và phát triển suốt mấy mươi năm qua. Cuộc đời Thầy trở thành thông điệp của Thầy là những dấu chân trên cát, là dấu chân của vô ngã, của vô thường sống động. Những sự nghiệp vĩ đại của Thầy được cả thế giới ca tụng. Vậy mà điều Thầy tâm đắc nhất vẫn là xây dựng được tăng thân, như Thầy đã viết. Mỗi khi nghĩ rằng Thầy đã được tiếp nối đẹp đẽ bởi tăng thân, bởi quý vị, Thầy lại cảm thấy trái tim mình rất ấm áp. Thầy có niềm tin vững chãi nơi tăng thân, và tin chắc rằng tăng thân của Thầy sẽ luôn luôn tạo được phép lạ của sự chuyển hóa và trị liệu, dù Thầy có mặt hay không có mặt với sắc thân tử đài này. Nét chữ này, mảnh giấy này, dấu chân trên cát, tường mây giữa trời, ngày mai tôi đã đi rồi. Nét chữ này, mảnh giấy này, dấu chân trên cát, tường mây giữa trời, ngày mai tôi đã đi rồi. Sự đến đi ấy là những dấu chân trên cát sẽ được tiếp nối bởi tăng thân và những người học trò yêu quý của Thầy. Writing from Thầy. Do you know, when I left my homeland in 1966, I went alone. Going alone is very dangerous. If one is separated from the sangha, one will wither, like a bee that can't find its way home to the hive. We will perish like a cell taken out of the body. But I did not wither, I did not die. Because at that time, I carried the sangha in my heart. I went to sway world opinion to end the war in our homeland. And I was exiled, not allowed to return home. Naturally, I had to be separated from all my friends, my work, and my sangha there. So, upon realizing that I was in such a situation, I immediately sought ways to build a sangha. I looked around to identify elements I could use to form one. Eventually, I established a sangha, and that sangha is now present in 45 countries. The phrase, "footsteps on the sand," I once chose as the title
for an unpublished collection of poems. Perhaps my life can be also described as footprints on the sand, footprints of non-self, of vibrant impermanence. The world praises my long career, but what I appreciate the most is my work building the sangha. This handwriting, this piece of paper, footprints on the sand, a figure of clouds in the sky, tomorrow I will be gone. Such comings and goings are like footprints on the sand, to be continued by the sangha and the beloved students of Thầy. Thầy has lived through 95 years in life and 70 years in the Dhamma. His life was magnificent, and his teachings, the wonderful sound of the Dhamma,
continue to echo deep into the future. In the letter titled, "Let Your Steps Be Made in Freedom," Thầy advises, "The nature of my practice is no different. I still come and go in freedom. To whatever degree I continue to come and go in freedom, to that degree I remain a refuge for you, for all of you. And to whatever degree you return to your footsteps, to that degree you remain my refuge and continuation. Though outwardly we may see the form as full or empty, in essence the moon remains the moon, not obscured by ideas of full or new, not waxing nor waning, just one moon." And that is the message Thầy sends to us today. Quote, "I still come and go in freedom. Being and non-being are not a question. Arrive home, my child, with relaxed steps, not waning nor waxing, just one moon. Do you know the wind is still here? When distant rain reaches nearby clouds, drops of sunlight fall from on high, so this earth can see the always clear sky." Thầy đã đến và đi trong cuộc đời, 95 mùa xuân cuộc đời và 70 năm mùa xuân trong đạo. Cuộc đời Thầy vĩ đại lắm, và lời dạy của Thầy là chuỗi pháp âm cứ vang mãi. Trong lá thư, "Bước chân con hãy về thanh thản", Thầy dặn. Sự thực tập của Thầy cũng không khác, ta vẫn còn đến đi thông dong. Chừng nào Thầy còn đến đi thông dong, thì Thầy vẫn còn là nơi nương tựa cho con, cho các con. Và chừng nào các con vẫn còn trở về với những bước chân thanh thản, thì các con vẫn còn là chỗ nương tựa và tiếp nối của Thầy. Và tuy nhìn bề ngoài, ta có thể thấy tưởng đầy, tưởng vơi xuất hiện, nhưng trong bản chất nội dung thì vầng trăng vẫn là vầng trăng, không bị ý niệm khuyết tròn che lấp. Không tròn, không khuyết một vầng trăng. Đó là thông điệp của Thầy gửi cho chúng ta hôm nay. Có không còn mực, chẳng bâng khuâng. Bước chân con hãy về thanh thản. Không tròn, không khuyết, muôn vầng trăng. Gió vẫn còn bay, con biết không? Khi mưa xa tiếp áng mây gần,
nắng từ cao rơi xuống thấp, cho lòng được thấy bầu trời trong. Ta vẫn còn đến đi thong dong, có không còn mực chẳng bâng khuâng. Bước chân con hãy về thanh thang, không tròn không khuyết, muôn vầng trăng. Gió vẫn còn bay, con biết không? Khi mưa xa tiếp áng mây gừng, hạt nắng từ cao rơi xuống thấp, cho lòng được thấy bầu trời trong. Bước chân con hãy về thanh thang, không tròn không khuyết, muôn vầng trăng. We turn towards Thầy, our most respected and beloved spiritual father. At this moment, we breathe together the breaths of Thầy and remind each other of the full life of our teacher, steadfast with great love, deep understanding for life, for the path, and for all of us, his descendants. Thầy has always moved forward with the strength of the ideal to bring Buddhism into life. That path has been arduous. Many times the dreams of Thầy has been destroyed, yet he has always been resolute in building and never stopped despite going through a lot of storms and grievances. Thầy is truly a great master, an image of a noble person. In myriad adversaries, Thầy always cultivated wisdom to unbind himself from attachments, and thus he has saved us, his thousands of disciples. We are still having Thầy through his various forms of manifestation, through his many Dharma talks, and the treasure trove of books he has left for the world, through the practice, and through the beloved community that he devotedly established. The Dhamma voice of Thầy will forever accompany us today and on our long journey into the future. Dear respected Thầy, since Thei's absence, we have chosen to stand together, to hold one another's hands, to share with one another, and to walk together through difficulties.
We know that nothing would bring Thầy more joy than seeing that his students are still strong and harmonious when we love, accept, and care for one another. Thầy would be happy to see the future of the Dhamma being continuously carried forward. Thầy has entrusted to his monastic and lay students the path of transforming suffering, nurturing happiness, and offering peace to the world. Reflecting on Thei's life, his great love, his magnanimous and steadfast virtues, we feel ashamed of our own narrow-minded thoughts. We repent to Thầy for the times we have been selfish, clinging to each other's mistakes, causing distance between one another. We vow to learn from Thei's tolerance, to love each other more, to accept each other's shortcomings and imperfections. We aspire to practice so as to arrive at better mutual understanding, support, and trust, so that we can move forward together. We promise Thầy that we will always strive to cultivate our inner strength in our steps, breaths, and smiles and daily activities so that the energy of mindfulness becomes stronger. We hope to cultivate the most positive energies into our practice, to build and nurture the community, to preserve and continue the great legacy that Thầy has devotedly passed on, so that together we can carry on Thei's life and help bring Thầy into the future. Our teacher Thầy is like a convergence of love, tolerance, and non-discrimination. Our hearts are filled with respect, admiration, and pride for being disciples of such a great teacher revered by the whole world. This morning, we gather here to commemorate our most beloved teacher Thầy. We turn towards Thầy, reverently bowing with deep gratitude in the sacred teacher-student relationship. Looking at the wonders of the earth and the sky, we feel Thei's presence here on the vast and majestic Deer Park Mountain. May we walk hand in hand with Thầy. Together we can climb the Century Hill in our everlasting bond of teacher and students. We bow to our Reverend Teacher Thầy with love and gratitude from all of your monastic and lay students from Deer Park Monastery. Lời tâm tình dâng lên Thầy. Kính hưởng về giác linh Thầy, người cha tâm linh thương kính của chúng con. Giờ phút này, chúng con cùng nhau thở hơi thở của Thầy và xin nhắc nhau nhớ lại cuộc đời trọn vẹn của Thầy, vững kiên với tình thương lớn, hiểu biết sâu dành cho đời, cho đạo và cho tất cả hàng con cháu chúng con. Thầy đã luôn luôn đi tới với sức mạnh lý tưởng, muốn đem đạo Bụt đi vào cuộc đời. Con đường ấy truân chuyên lắm. Đã bao lần ước mơ của Thầy bị phá bỏ, ấy vậy mà Thầy vẫn luôn kiên tâm dừng xây và chưa bao giờ dừng lại, dù kinh qua không biết bao nhiêu sóng gió tủi hờn. Thầy quả thật là một vị Thầy vĩ đại, là hình ảnh của bậc thường sĩ. Trong muôn vàn nghịch cảnh, Thầy luôn tu bồi tuệ giác để cởi trói cho mình, và rồi để Thầy đã cứu độ cho tất cả hàng vạn chúng con. Chúng con vẫn đang còn có Thầy qua muôn ngàn biểu hiện của Thầy, từ nhiều bài pháp và kho tàng sách Thầy để lại cho đời, qua pháp môn tu tập và qua tăng thân yêu quý mà Thầy đã tâm huyết dựng xây. Pháp âm của Thầy sẽ mãi đồng hành với chúng con hôm nay và cả hành trình dài trong tương lai nữa. Kính lạy giác linh Thầy, từ khi Thầy vắng bóng, chúng con đã chọn đứng bên nhau, nắm tay nhau, san sẻ với nhau và cùng nhau đi qua những khó khăn.
Chúng con biết rằng niềm vui của Thầy không gì hơn khi tăng thân vững mạnh hài hòa, khi các con của Thầy biết thương yêu, chấp nhận, đùm bọc lẫn nhau. Thầy sẽ vui khi nhìn thấy tương lai của đạo Pháp luôn được tiếp nối. Dù là xuất sĩ hay cư sĩ, chúng con đều là đệ tử của Thầy, đều được Thầy trao truyền cho con đường chuyển hóa khổ đau, nuôi dưỡng hạnh phúc và hiển tặng an vui cho đời. Nhìn về cuộc đời Thầy, tình thương vĩ đại của Thầy, đức bao dung vững chãi của Thầy, chúng con tự hổ thẹn về những tư duy nhỏ hẹp của mình. Chúng con xin sám hối với Thầy vì đã có những lúc chúng con yếu đuối, vị kỷ nên chấp nhặt những vùng về của nhau, làm cho người với người xa cách. Chúng con xin học theo đức bao dung của Thầy để có thể yêu thương nhau nhiều hơn, mong chấp nhận và bỏ qua những vùng về khiếm khuyết của nhau để hiểu, nâng đỡ, có niềm tin cho nhau và cùng nhau đi tới. Chúng con xin hứa với Thầy sẽ luôn luôn cố gắng vun bồi nội lực của tự thân qua những bước chân, hơi thở, nụ cười trong các sinh hoạt hàng ngày để năng lượng chánh niệm vững mạnh hơn, mong có thể đóng góp năng lượng tích cực nhất xây dựng tăng thân, bồi đắp sự nghiệp mà Thầy đã dày công thành tựu và gìn giữ gia tài lớn nhất Thầy đã tâm huyết trao gửi. Để cùng nhau chúng con tiếp nối cuộc đời Thầy và đưa Thầy đi về tương lai. Thầy là điểm hội tụ của yêu thương, của bao dung không kỳ thị. Lòng chúng con tràn đầy tôn kính, ngưỡng mộ và tự hào vì được làm đệ tử của bậc Thầy vĩ đại được cả thế giới kính quý. Sáng hôm nay, một buổi sáng chúng con đoàn tụ về đây để tưởng niệm về Thầy, bậc ân sư kính quý của chúng con. Chúng con xin hướng về giác linh Thầy, kính đảnh lễ Thầy với lòng biết ơn sâu sắc, với tình thầy trò thiêng liêng. Nhìn những màu nhiệm của đất trời, chúng con đang có Thầy ở đây trên mảnh đất đài ẩn sơn bao la và hùng vĩ. Chúng con xin nắm tay Thầy đi dạo chơi, cùng Thầy leo đồi thế kỷ trong tình thầy trò bất diệt. Thành tâm đảnh lễ tri ân giác linh Thầy, chúng con, các đệ tử xuất sĩ và cư sĩ của Thầy ở tu viện Lộc Uyển.
xin cảm ơn đại chúng đã có mặt với nhau trong buổi sáng hôm nay. Mong rằng những thanh âm đẹp đẽ của buổi lễ tưởng niệm này sẽ đồng lại trong lòng mỗi người những chất liệu nuôi dưỡng, chất liệu yêu thương, thấm đậm tình thầy trò, tình huynh đệ. Mong rằng ánh sáng cuộc đời Thầy sẽ thắp sáng con đường tâm linh trong mỗi chúng ta, để những bước chân của chúng ta mỗi ngày thêm bền vững, đem yêu thương, bình an hiển tặng cho đời. Thank you, everybody, for being present with one another during this poetry and music this morning. May the beautiful melodies we've heard leave in each of our hearts nourishing memories imbued with the love between Thầy and his students. We hope that Thei's steps will reveal the spiritual path to each of us, so that our own steps become more steadfast each day, bringing love and peace to offer to the world. Celebrating Thei's life, practicing the way of awareness, gives rise to benefits without limit. We vow to share the fruit with all beings. We vow to offer tribute to parents, teachers, friends, and numerous beings who give guidance and support along the path. Dear respected teacher, dear noble community, thank you once again for everybody joining us today in Thei's commemoration. So just one announcement.